cô nhé. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có các cấu trúc luyện viết trong tiếng Anh với các cấu trúc là rất hay sử dụng ạ. Mời mọi người vào học với cô ạ. Hi everyone, mời mọi người vào nào. Hello. Ta sẽ đợi 1 phút nữa là bắt đầu nha các bạn ơi, vào học đi nào. Nào chúng ta bắt đầu nha các bạn. Trong khi mà các bạn học tiếng Anh thì các bạn để cho cô các cấu trúc luyện viết, ví dụ như một số cấu trúc rất là hay, ví dụ to be obliged to verb, to be obliged to verb, bị bắt làm gì đúng không ạ? Bắt buộc làm gì? Đây là một trong những cấu trúc mà chúng ta hay sử dụng trong quá trình làm bài này, hoặc quá trình viết, đặc biệt là các loại viết thư, viết văn này. Được chưa ạ? Chúng ta có cấu trúc đầu tiên là be obliged to verb. Be obliged to cộng verb infinitive đúng không ạ? Be obliged to verb. Ok. Bắt buộc làm gì? Obliged. Cô đọc lại nhé. Be obliged to verb. Be obliged to verb. Bị bắt buộc phải làm gì đấy. Be obliged to verb. Ok. Nào mời mọi người vào nhá. Vậy bây giờ chúng ta sẽ có cấu trúc như sau này. Ví dụ I am obliged. I was obliged to. I'm obliged to show my gratitude towards the enemies. I was obliged to show my gratitude towards the enemies. I was obliged to show my gratitude towards the enemies. Ở đây tôi có một từ đó là từ gratitude, lòng biết ơn hoặc sự biết ơn. Towards là về phía gì đấy, enemies. Enemies là kẻ thù. So I was obliged to show my gratitude towards the enemies. Tôi phải thể hiện lòng biết ơn của mình đúng không ạ? Tôi bị bắt ép để thể hiện cái lòng biết ơn của mình cho kẻ thù đúng không? Obliged to do something. Ok chưa mọi người ơi? Xong chưa nào? Nào cô đọc lại một lần nữa nhé. To be obliged to verb. To be obliged to verb. Bị bắt buộc phải làm gì đấy. Ví dụ câu I was obliged to show my gratitude towards the enemies. I was obliged to show my gratitude towards the enemies. I was obliged to show my gratitude towards the enemies. Nào mời mọi người cùng đặt cho cô một câu tương tự nhá. Cùng đặt cho cô một câu tương tự nào. Ở đây tôi có một từ đó là từ gratitude, đây là từ mới nhá. Và enemies. Enemies là kẻ thù. I was obliged to show my gratitude towards the enemies. I was obliged to show my gratitude towards the enemies. Tôi bị bắt buộc phải thể hiện lòng biết ơn của mình với kẻ thù của mình đúng không? Được chưa các bạn ơi? Nào mời mọi người đặt câu cho cô để cô đọc nha.
Rồi, nào mời các bạn nào. Okay, now I was obliged to work. She was obliged to work overtime because she did not finish the report on time that her boss required yesterday. The previous day thì còn hợp lý hơn nha. I was obliged to work. She was obliged to work overtime because she did not finish the report on time that her boss did not finish the report that her boss required yesterday on time. Hoặc là the previous day on time. The previous day. Ngày trước đó đúng không ạ? On time. She was obliged to work overtime because she did not finish the report that her boss required the previous day on time. Cô ấy bị bắt buộc phải làm việc quá giờ bởi vì cô không hoàn thành được cái bài report mà là giám đốc của cô ấy đã giao cho cô ấy vào ngày hôm trước, đúng không ạ? Okay, next one, she feels obligated to be nice to Miss Jenny because she's her stepmother. Okay, feel obligated, cảm thấy bị ép buộc. Okay, next one. Tiếp tục nào các bạn ơi. What's more? Nào, tiếp tục nào các bạn. Now, next one. Chúng ta sẽ có một số câu nữa nhá. For example, she feels obligated to be nice to Miss Jenny because she's her stepmother. She feels obligated to be nice to Miss Jenny because she's her stepmother. Okay. Now, she feels obligated to be nice to Miss Jenny because she's her stepmother. Okay. Ở đây nghĩa là cảm thấy bị ép buộc nhá. Cảm thấy bị ép buộc, các bạn sử dụng từ là từ obligated. Đây là một tính từ bị ép buộc. She feels obligated to be nice to Miss Jenny. Cô ấy cảm thấy là cái việc mà đối xử tốt với cô Jenny thật rất là ép buộc bởi vì cô ấy là mẹ kế của cô ấy. Bởi vì bà ấy là mẹ kế của cô ấy. Được chưa? Ok, rồi đấy các bạn ơi. Good. Now next one, we are going to have some kind of their structure, là một số cấu trúc nữa nhá. Khi mà các bạn muốn nói này, sử dụng to be determined to be determined to verb, mang nghĩa là xác định làm gì đó. To be determined to verb, mang nghĩa là xác định làm gì đó. Được chưa? Giống như cái cụm từ là set. Get my heart set on. Hôm trước khi mà một phần cô livestream cô đã từng nói về cái này rồi. Get my heart set on. Get my heart set on cũng là xác định làm cái gì rồi, đúng không ạ? Thì bằng với cụm từ to be determined to verb. Câu này các bạn ghi nhớ cho cô là sử dụng to be determined to verb nha, chứ không sử dụng là to be determined, không đọc là determined nhé các bạn ơi. Chúng ta sẽ đọc được là to be determined to verb. Xác định làm gì? To be determined to verb. Xác định làm gì bằng với cụm từ get my heart set on. To get my heart set on mang nghĩa là xác định làm gì, đúng không ạ? To get my heart set on. Determine.
Now, for example, I've got hoặc là I made a determined effort to quit smoking. I made a determined effort. Cụm từ made a determined effort mang nghĩa là xác định hoặc là quyết tâm. Quyết tâm làm gì đấy. I made a determined effort to quit smoking. Ở đây mang nghĩa là tôi quyết định làm cái gì đấy. Quyết định làm điều gì đấy. I made a determined effort. Tôi quyết tâm làm cái gì đấy. To quit smoking. Lần này tôi sẽ quyết tâm bỏ thuốc lá, đúng không ạ? I made a determined effort to quit smoking. I made a determined effort to quit smoking. Cụm từ be determined to verb. Xác định làm gì. Được chưa các bạn ơi? Cụm từ của chúng ta là make a determined effort. Nhớ từ này đọc là be determined to verb. Câu này đơn giản thôi. The team was determined to reach the target of the year. The team was determined to reach the target of the year. Reach the targets of the year. The team was determined to reach the target of the year. Có nghĩa là đội của chúng tôi đã rất là quyết tâm để có thể đạt được doanh số của cả năm, đúng không ạ? The team was determined to reach the targets of the year. Đội của chúng tôi đã rất là quyết tâm đạt doanh số của cả năm. I am determined to have my family out when my children take their summer holidays. Okay. Next. Nào, cụm từ get my heart set on cũng mang nghĩa là xác định làm điều gì đấy rồi, đúng không? Đặt hết tâm trí của mình vào việc gì. Sử dụng cụm từ be determined to bằng với cụm từ get my heart set on. Các bạn có thể nói là the team got their heart set on reaching the targets of the year. Ví dụ như vậy, đúng không ạ? The team got their heart set on reaching the targets of the team. The team got their heart set on reaching the targets of the year. Được chưa các bạn? Cấu trúc thứ hai của chúng ta là be determined to verb. Xác định làm điều gì hoặc get my heart set on. Các bạn tiếp tục comment nha. Những cái phần ví dụ này các bạn cố gắng lại comment này. Một lần viết là một lần nhớ, chịu khó comment xuống này. Cô có thể nhìn được phần comment cũng như là phần sửa của bạn nhé. Xem có bạn sai đâu không nhá. Thảo, the team was determined to reach the targets of the year. Good. I made a determined effort. Mang nghĩa là tôi cực kỳ quyết tâm bỏ thuốc lá. Tôi quyết tâm bỏ thuốc lá. I made a determined effort to quit smoking. I made a determined effort to quit smoking. The team was determined to reach the targets of the year. Determined nghĩa là có ed nhé các bạn nhé. Có ed. Ok, câu tiếp theo của chúng ta có cụm từ là have a tendency. Have a tendency to verb là có xu hướng hoặc khuynh hướng làm gì? It means that you are likely to do something in the future. Have a tendency to verb. Have a tendency to verb là có khuynh hướng, có xu hướng làm gì? Have a tendency to verb. Có khuynh hướng hoặc có xu hướng làm gì đấy? Rồi. For example, there is a tendency for COVID-19 to spread into crowded communities. There is a tendency for COVID-19 to spread into crowded communities. There is a tendency for COVID-19 to spread into crowded communities. There is a tendency for COVID-19 to spread into crowded communities.
There is a tendency for COVID-19 to spread into crowded communities. Câu này mang nghĩa là cái con COVID-19 đúng không ạ? Thì nó sẽ có khuynh hướng lây lan trong những cộng đồng đông đúc. Có một cái khuynh hướng cho cái con này lây lan trong cộng đồng đông đúc đúng không ạ? Okay, now again, have a tendency to verb mang nghĩa là có khuynh hướng làm gì. Chúng ta có thể sử dụng câu there is a tendency for. There is a tendency là có một cái khuynh hướng gì đấy. For something to. There is a tendency for COVID-19 to spread into crowded communities. Mang nghĩa là những cái cộng đồng mà đông đúc thì thường có khuynh hướng là sẽ bị lây lan COVID-19 này. Xong chưa mọi người ơi? Nowadays, youngsters have a tendency to travel as much as they can. Good. Youngsters, thêm chữ SC nhé. Nowadays, youngsters have a tendency to travel as much as they can. Good. Have a tendency to verb. Have a tendency to verb. Có khuynh hướng làm cái gì đấy. Ok, rồi tiếp tục chúng ta sẽ có câu tiếp theo với cấu trúc của see. See hoặc là observe, hoặc là hear, hoặc là over here cũng được đúng không? Xong sau đó các bạn có thể sử dụng cộng với lại một tân ngữ và sau đó cộng với lại verb in. Mang nghĩa là chứng kiến hành động một cách nửa vời. Hoặc chứng kiến một phần hành động. Chứng kiến cái điều gì đấy trong một phần hành động thôi, không phải là hết toàn bộ đúng không ạ? Chứng kiến cái gì đấy một phần thôi, các bạn sử dụng cho cụm từ này nhá. See, observe, hear hay là over here. Sau đó cộng với lại tân ngữ, xong cộng với lại verb in đúng không ạ? Câu này ví dụ như sau nhá. I can see. I could see you and your girlfriend driving around at the park. Right? I could see you and your girlfriend driving around the park. I could see you and your girlfriend driving around the park last weekend. I could see you and your girlfriend driving around the park last weekend. I could see you and your girlfriend driving around the park last weekend. I could see you and your girlfriend driving around the park last weekend. Câu này mang nghĩa là tôi đã nhìn thấy bạn và bạn gái của bạn đúng không ạ? Lái xe vòng vòng ở trong công viên tuần trước. Vậy cái này là chứng kiến một phần hành động thôi, chúng ta không chứng kiến từ đầu đến cuối. Nhưng mà các bạn có thể thấy là ở đây sử dụng từ see, observe, hear hay là over here cũng được. See là nhìn, observe là quan sát, hear là nghe và over here là nghe qua hoặc nghe trộm. Over here là mình nghe thấy người ta nói gì mà không một cách không chính thức, gọi là informally, đúng không? Đấy, nào chúng ta sử dụng từ đó từ see, observe, hear hay là over here, sau đó cộng với là một tân ngữ và verb in. I could see you and your girlfriend driving around the park last week. I could see you and your girlfriend driving around the park last weekend. Okay. Nào được chưa? I could see you and your girlfriend driving around the park last weekend.
Hoặc là they saw us working yesterday. Đơn giản là như thế này thôi, là họ đã nhìn thấy chúng ta làm việc ngày hôm qua. They saw us working. They saw us working. They saw us working yesterday. They saw us working yesterday. Họ đã nhìn thấy chúng ta làm việc ngày hôm qua. I haven't seen you driving a car since I was a child. Câu này là chứng kiến hành động một phần thôi. Nếu mà thì để thông thường bạn chia có cú đơn nhé bạn nhé. Một việc đã nhìn thấy cái gì, một việc là ngày nào chúng ta cũng nhìn thấy một điều gì đấy ạ, thì thông thường các bạn sẽ chia ở hiện tại hoàn thành hoặc hiện tại đơn. Ngày nào cũng xảy ra chứ không cần là một phần hành động nữa. They saw us working yesterday. They saw us working yesterday. Câu này rất là dễ rồi đúng không ạ? Được chưa mọi người? Ok, nào. Vậy các bạn nhớ là comment xuống cho cô nhé. Cô sẽ đợi các bạn 1 phút nào cùng comment lại cho cô các câu mà các bạn cảm thấy là khi mà mình viết lại các bạn sẽ nhớ được cả cấu trúc này và nhớ được cả về phần structure cũng như là về phần dictation chính tả nha. Cố gắng là viết nhiều nha. I could see the accident happening on the road yesterday. Okay, I could see the accident happening on the road yesterday. Wow. Okay. He could see the accident happening on the road yesterday. He could see the accident happening on the road yesterday. Okay, xong nha các bạn ơi. My boss overhears me study English every day at the office. Okay. Now, next one, we are going to have the next structure for you. This is no, left. Đó, thường sẽ có cái gì hoặc là hết cái gì rồi. No, left. Thông thường chúng ta sẽ có there are. No cars left in the parking lots. There are no cars left. There are no cars left in the parking lot. Là trong bãi không còn có xe đỗ nữa. Trong bãi không còn xe đỗ nữa. There are no cars left in the parking lots. There are no cars left in the parking lots. Okay. There's no cars left in the parking lot. Còn nếu các bạn dùng is, các bạn nhớ sử dụng cái số ít. There is no sugar left in the jar. There is no sugar left in the jar. Cái này thì bởi vì cái này là cars là số nhiều nên cô dùng are. Còn is đi với sugar vì cái này không đếm được đúng không ạ? In the jar, jar là cái hộp ấy các bạn. Hoặc là cái lọ. Cái này cái lọ thì đúng hơn. A jar. There is no sugar left in the jar. No left. No left. No left. There are no cars left in the parking lot. Ví dụ nhé. There is no one in the office from 9 p.m. tonight. There is no one in the office from 9 p.m. There is no one in the office from 9 p.m. No one left in the office. There is no one left in the office from 9 p.m. Không còn ai nữa, hoặc là hết người rồi đúng không ạ? Ở văn phòng sẽ hết người từ lúc 9 giờ. There is no one left in the office from 9 p.m. There is no one left in the office from 9 p.m. Okay. Bạn nhớ những cái phần này để các bạn chia theo there are hoặc là there is là tùy mình nha. There are hoặc là there is là tùy mình nha. There is no one left in the office from 9 p.m.
There is no one left in the meeting room. Đúng rồi. No cái gì đấy cộng với lại danh từ thì là let. Gọi là không còn cái gì rồi. Tiếp tục chúng ta có cụm từ tiếp theo là as can be seen. In cái gì đấy. Cái này có thể là như đã trình bày trước đó. Đây là một cụm khá là hay khi các bạn muốn nói về một vấn đề gì đấy đã từng được nhắc đến rồi. Có thể là nhắc trong điện thoại, có thể là nhắc trong một buổi họp nào đấy, hoặc các bạn có thể nhắc trong một cái phần paper, giấy tờ nào đấy, đúng không ạ? Các bạn sử dụng cấu trúc này, kể cả là khi nói các bạn cũng sử dụng được cái này nhá. Nhắc một vấn đề gì đã được nói rồi, được chưa? Hoặc đơn giản là không cần in cái gì cả, as can be seen là được rồi. Now for example, as can be seen, Vietnam has suffered a lot of consequences of natural disasters. As can be seen, Vietnam has suffered a lot of consequences of natural disasters. As can be seen, như chúng ta đã biết, như đã trình bày trước đó, là như chúng ta đã từng biết, Vietnam has suffered a lot of consequences of natural disasters. Việt Nam đã từng phải hứng chịu, cái từ suffer ở đây mang nghĩa là hứng chịu cái điều gì nhá? Hứng chịu, tức là cái từ này là mình phải chịu đựng, hứng chịu. A lot of consequences. Ai chưa biết từ này thì các bạn ghi cho cô nhé. Cái này là hậu quả. As can be seen, Vietnam has suffered a lot of consequences of natural disasters. As can be seen, Vietnam has suffered a lot of consequences of natural disasters. Xong chưa? Rồi nào, bây giờ mời mọi người, cô sẽ đợi các bạn 2 phút để đặt câu cho cô câu này nhé. As can be seen in. As can be seen in. We have 2 new words here. The first one is suffered. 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 And next one we have the word consequences. Đây mang nghĩa là chúng ta hứng chịu, hoặc chúng ta có hậu quả gì đấy. A lot of consequences of natural disasters. Of natural disasters. Được chưa nào? Okay. As can be seen, Vietnam has suffered a lot of consequences of natural disasters. Ở đây là như chúng ta đã thấy thì Việt Nam đã hứng chịu rất là nhiều hậu quả nặng nề của natural disasters, là của các cái thảm họa về thiên nhiên. Thảm họa thiên nhiên, natural disasters. Thiên tai đấy ạ. Ok, từ này là từ natural. Các bạn nhớ comment lại cho cô nhé. Một lần viết là một lần nhớ, đừng lười tương tác với cô nhé các bạn ơi. Đừng chỉ xem live không nhá. Nhớ là tương tác với cô dưới đây các bạn có thể cùng được sửa luôn này. Và cô nhìn thấy phần comment của các bạn nhé. Natural disasters, cái này là thiên tai. Được chưa nào? Okay. As can be seen in our talk last week, we will have a short meeting to finalize the problems tomorrow. Very good. Finalize là đưa ra phương án cuối cùng. As can be seen in our talk last week, we will have a short meeting to finalize problem tomorrow. Ở đây chúng ta có một từ là từ finalize, ở đây mang nghĩa là chốt. Finalize là chốt phương án, đúng không ạ? Ngã ngũ ấy, cái từ finalize nó là như thế. As can be seen in our talk last week, we will have a short meeting to finalize the problem tomorrow. Disaster recovery mang nghĩa là gọi là vực dậy, đúng không ạ? Vực dậy từ thảm họa. Disaster recovery là cái thời gian để vực dậy, hoặc là cái quãng thời gian để có thể vực lại sau thảm họa. Disaster recovery, hoặc khắc phục hậu quả đấy ạ, đúng không?
khắc phục hậu quả. Okay, now again nhé, chúng ta sẽ đọc lại câu nhé. As can be seen in our last talk. As can be seen in our talk last week. Hoặc là as can be seen in our last talk, we will have a short meeting to finalize the problem tomorrow. Như là chúng ta đã bàn luận trong cuộc họp lần trước thì chúng ta sẽ có một cái cuộc họp ngắn để có thể tôi chốt được phương án tomorrow vào buổi tiếp theo, vào ngày mai. Ok, rồi ngày hôm nay chúng ta đã có một số phần cấu trúc liên quan rồi, các bạn về nhớ học bài cho cô nhé. That's all for today. Bye bye and see you. Bye bye.